그런데 주파수는 그러는데 발전기 속도는 어떨까요? 터빈 발전기 속도. Là về tần số thì là như thế, còn cái tốc độ của tua bin, cái tốc độ máy phát điện thì tốc độ tua bin là như thế nào? 이렇게 여기다 금속으로 지금 원판을 놓고 Đây là một khối kim loại, 그다음에 이 자석이 있고 còn kia là 500. 이 자석은 N에서 S극으로 Nó sẽ có hai cực đúng không ạ? Nó sẽ 자기를 통과시켜요. sẽ có từ trường ở giữa hai cực đúng không ạ? 그렇죠. 그런데 만약에 사람이 이걸 이렇게 돌리면 Ví dụ là còn người ta quay cái khối này 이걸 이렇게 돌리면 이 원판은 thì 어떻게 될까요? nếu mà khi mà quay cái khối 500 này thì cái khối kim loại ở trong nó sẽ như nào ạ? Nó sẽ quay như nào? 이 원판 cái phần kim loại này thực hiện ra khu phố 뭐라고 안 돼요. 이 원판을 이렇게 돌리면 이 자개가 원판 돌리는 거 아니에요? 자기 자석을 이렇게 돌리면 nếu mà quay cái cục 500 này 이 자석이 이 원판을 지나갑니다. thì cái từ trường này nó sẽ thông qua cái khối kim loại này đúng không ạ? 그렇죠? 그러면 이 원판이 볼 때는 이 자개가 변했죠. Cái từ trường này nó sẽ thay đổi đúng không ạ? 그러니까 여기는 자개가 없었는데 나타난 거죠. Ví dụ như là đầu tiên là không có khối kim loại này, sau đó nó 이게- xuất hiện. 이게 좀 더 가면 여기는 자개가 없었는데 나타난 거예요. Lúc đầu nó đi từ phía là không có cái khối kim loại này đúng không? Nó sẽ đi qua quay để ra vào phía từ trường đi vào phía kim loại này. 그리고 더 지나가 버리면 Sau nó đi qua đúng không ạ? 자개가 나타났던 자리는 사라지고 Sau đấy thì là từ nhìn từ phía khối kim loại này nên là đi từ trường nó đi dần dần vào, xong rồi nó đi qua là sẽ từ trường nó sẽ biến mất đúng không ạ? 그리고 새로운 자리에 가서 또 자기가 나타나는 거죠. Sau đấy nó quay thì nó cứ hiện từ trường rồi lại biến mất. 그럼 자기가 시간에 따라서 Từ trường này sẽ 변한 tùy 거죠. nó sẽ biến đổi tùy theo thời gian. 그렇죠? 그러면 뭐가 나옵니까? Lúc này thì ra được gì? 기전력이 나오죠. Cuối 기전력. 전압이 나와요. nó sẽ ra điện áp đúng không? 전문 용어 얘기가 미안합니다. 네, 전압이 나옵니다. Nó sẽ ra được điện áp đúng không ạ? 어디에 나오느냐? 여기에 나옵니다. 여기에. 전압이 이렇게 나와요. Nó sẽ ra điện áp ở đây. 전압이 나오면 뭐가 나옵니까? Nếu mà có điện áp thì sẽ có gì ạ? 여기는 페루니까 전류가 나와요. 전류. Có điện áp thì ở đây là nó sẽ sinh ra được là dòng điện ạ. 네, 전압이 어디를 통과하면 전류를 흘리고 Thì có 그렇게 điện 되죠? áp rồi sẽ sinh ra là dòng điện. 그럼 이 전류는 뭘 만들어냅니까? Sau đấy thì dòng điện này nó sẽ là thành cái gì ạ? 자기를 또 만들어내요. Thì nó lại tiếp tục làm thành từ trường đúng không ạ? 그렇죠? 그래서 이 자기를 파이 1, 이 자기를 파이 2라고 Từ 하면 trường 1, từ trường 2 này. 첫 시간에 이해한 것처럼 어떻게 됩니까? Khi mà 힘은 lực của nó thì sẽ bằng
điện từ đúng không? 이렇게 Từ trường 되는 đúng 거죠. không? 그렇죠? Điện từ đúng không? Cái kia là ký hiệu của điện từ đúng không? Của từ trường đúng không ạ? 힘이 스스로 나타나는 겁니다. Đúng rồi. thì là nó sẽ sinh ra được một cái lực. 그런데 이 전류가 크기가 크겠습니까? 작겠습니까? Thế thì cái dòng điện ở đây nó sẽ nhỏ hay là nó to ạ? 이 전류의 크기는 스스로 나타나는 것이기 때문에 좀 작은 것 같습니다. Thì nó sẽ là một cái dòng điện nó tự sinh ra nên nó sẽ là một cái dòng điện nhỏ. 그래서 이 힘은 좀 작습니다. Thế là cái lực này nó sẽ bé. 힘은 작습니다. Cái lực này nó sẽ chỉ là bé thôi. 그래서 결합력이 약해요. Thế là lực nó sẽ yếu. 그래서 만약에 이 자석을 1분에 100번 100바퀴 돌리면 Ví dụ như là nam châm này mà nó quay với tốc độ nhanh, ví dụ như là 100 lần trên 1 phút chẳng hạn. 이 원판은 몇 번 돌까요? Thế thì cái phần của cái cục kim loại, cái tấm kim loại nó sẽ quay bao nhiêu lần? 여러분들 설비에서는 95번 정도 됩니다. Theo thiết kế của mình là nó sẽ quay 95 lần. 이 원리가 전동기입니다. Cái này là động cơ, nguyên lý của motor. 모터. 오케이. 전동기입니다. 이 전동기는 이름이 인덕션 모터입니다. Nó là tên của nó là induction motor. 이 원리입니다. 원리. 이거 누가 만들었습니까? 아라고라고 하는 사람이 만들어냈어요. Là của ông Arago. Ông Arago là ông tạo ra cái phát minh ra cái này. 예, 그리고 이걸 어떻게 Cái 하냐면 induction motor. 여기다가 원판을 놓고 여기다가 전류를 흘려서 Ở đây là sẽ là một cái lõi kim loại nhé. Sau ở đây là sẽ có dòng điện đi qua cái phôi này. 아, 잠깐만요. 이거 한번 잠깐만. 루타가 있고 Đây sẽ là cái rotor của mình. 여러분들 전기는 다 3상이에요. Thường là nó sẽ là ba cuộn đúng không ạ? 3상 상이 3개입니다. 한 개, 두 개, 세 개. Sẽ có 3 cuộn như vậy. 그리고 전류를 흘릴 때 Khi mà dòng điện nó chạy qua 여기는 이 전류를 크게 하고 nó sẽ có thể là tăng lên. 그럼 여기 힘이 작용합니다. Thì lúc này nó sẽ có lực sinh ra. 그다음에 조금 있다가 이 전류는 줄이고 이 전류를 키웁니다. Sau đấy thì mình làm giảm dòng điện ở đây và tăng dòng điện ở cuộn này. 그럼 여기 힘을 주고 여기 힘이 커지겠죠. Thì lực ở đây nó sẽ nhỏ đi, còn lực ở đây nó sẽ tăng lên đúng không ạ? 그럼 좀 있다가 얘를 줄이고 이거는 얘를 키웁니다. Sau đến lúc này mình giảm dòng điện ở đây, tăng dòng điện ở đây. 그러면 힘이 줄고 여기 힘은 커집니다. Thì vừa nãy là dòng điện giảm ở chỗ này, lực ở đây giảm, lực ở đây giảm, và lực ở đây sẽ tăng. 그럼 이 로터는 어떻게 되겠습니까? 돕니다. Thế thì cái rotor của mình sẽ như nào? Cái rotor của mình nó sẽ quay đúng không? 그래서 이 전류에서 자개가 나오고 이 전류에서 자개가 또 나오고 Tưởng cái cuộn này nó sẽ sinh ra từ trường đúng không ạ? 자개가 또 나옵니다. 그리고 Nó sẽ sinh ra từ trường và từ cuộn một ạ. 이 자개가 커지고 Thì từ trường 줄고 đây tăng 커지고 lên, 줄고 tăng 커지고 lên, 줄고 tăng lên giảm, tăng lên giảm. 그렇게 되면은 이 자개가 이렇게 회전하죠. Cái từ trường này nó sẽ quay như vậy đúng không ạ? 그러면 이 로터도 따라서 회전하죠. Thế thì cái rotor của mình nó cũng sẽ quay theo cái điện. 힘이 Cái trường 작, nó có ở bên ngoài đó. 이 힘이 작용하니까. Bởi vì nó áp dụng theo cái lực của kia 그렇죠? đúng không ạ? 그래서 이게 뭐 3 đến 4 giây nó đánh nhau 120 độ. 이거 다 120도 정도 네. 설치돼요. 네. 너무 120도. 예, 120도로 설치해 놓고 이렇게 이렇게 돌리는 겁니다. Nó sẽ được thiết kế, nó được lắp đặt là đánh nhau 120 độ và sẽ có cái rotor quay ở giữa. 그래서 이거를 훈련자를 Nó sẽ là điện
quay á, Cứ đứng quay. 네. từ trường nó sẽ là cái từ trường quay. 로테이션을 마그네틱 플러스예요. 이거는 유도 전동기고요. 그래서 이 회전자 속도하고 이 고정자 회전자의 속도가 다른 거죠. Thế là tốc độ của cái rotor này với cả tốc độ quay của từ trường này nó sẽ khác nhau. 이 회전자는 1분에 가령 100번 돌면 이 로타는 95번 도는 거죠. Ví dụ như là ở ngoài nó quay 100 vòng trên một phút ấy, thì cái rotor của mình chỉ quay là 95 vòng trên một phút thôi. 오케이. 왜 이렇게 생겼습니까? 이 결합력이 작으니까. Bởi vì là cái lực này nó yếu nên là nó nhỏ, thế nên là cái vòng quay, cái tốc độ quay của nó sẽ khác nhau. 이해가 되겠죠. 그런데 여기다가 이 로타에다가 Nhưng mà lúc này ở cái rotor này, 로타에다가 전류를 하나 인공적으로 넣어줘요. mình sẽ cho một cái dòng điện khác vào cái rotor này. 인공적으로 큰 전류를 넣어줘요. 큰 Mình 전류. cho mình nghĩa là do con người cho vào một cái dòng điện lớn vào cái rotor này. 그리고 이 똑같이 회전자를 이렇게 발전시키면 Sau đấy thì nó tiếp tục là mình phát điện thông qua cái cuộn này. 그러면 이 전류에서 발생한 자개가 있고 Thì là sẽ có từ trường sinh ra từ cái dòng điện mà mình đưa vào. 여기에 자개가 또 있으니까 Ở đây thì cũng sẽ có từ trường ở bên ngoài, đúng không ạ? 이만큼 결합력이 생기죠. Thì nó lại có một cái lực khác sinh ra, đúng không ạ? 결합력이 생기면 Sẽ có sinh ra một cái lực tổng hợp nữa. 이 자개 이 전류가 크기 때문에 Bởi vì là cái dòng điện của mình cho vào nó lớn ạ. 이 자개도 크고 Thế nên là từ trường của mình cũng sẽ lớn hơn. 힘도 커지죠. Thế nên là lực nó cũng sẽ lớn hơn, đúng không ạ? 힘도 커지면 가령 이 회전 자개가 100번 돌 때 이 Thì lúc này là cái từ trường bên ngoài khi mà nó quay được 100 vòng chẳng hạn. 로터는 몇 번 돌겠습니까? Thế thì cái rotor nó sẽ quay khoảng bao nhiêu vòng ạ? 100번 돌죠. Nó sẽ quay lên thành 100 vòng, đúng không ạ? 그렇죠? 100번 돌죠. Thì nó sẽ quay, vì nó tăng lên, có lực tăng lên thì nó sẽ quay lên 100 vòng, đúng không ạ? 그런데 이 값을 잘 설계를 해야죠. Thế nhưng mà cái giá trị dòng điện đi vào là mình phải thiết kế, mình phải lắp đặt chuẩn. 그래서 그때 만약에 이 회전자개를 발생시키지 않고 이 로타를 터빈이 돌리면 Nếu chẳng hạn như không có từ trường sinh ra ở bên ngoài mà cái rotor này nó quay, 이 회전자개 이 회전자를 터빈이 스팀으로 구동하면 thì do là cái từ trường của cái rotor này làm cho nó quay cái rotor, dẫn đến là tua bin quay. 그리고 여기다가 부하를 달면 이 전류가 스스로 생기는 거죠. Thì lúc này mình thêm tải vào đây thì là sẽ có dòng điện nó tự sinh 그렇죠. ra. 그러면 이게 여러분들이 앞으로 운전하는 꽝작 발전소의 발전기가 되는 겁니다. Thì nó sẽ là 이거 발전기, 발전기. thì nó sẽ là nguyên lý của máy phát điện đó. 그래서 cho một ý của thầy xem bảo là cái kích từ Kích từ, ý là đây có phải nguyên lý kích từ hay không không? cái ý thêm vào Cái y thêm vào trong này thêm vào có phải là trong này 이거 kích từ trường ấy. 자개가 좀 더 넣으려고 이게 추가로 넣은 거죠. đúng không? 인공적으로 넣은 겁니다. Là mình thêm một cái dòng điện vào để kích từ. 아까 여기 인덕션 모터에서는 자연적으로 생긴 거예요, 자개가. Còn ở induction motor ấy thì là nó sẽ là một cái dòng, nó sẽ là điện tử tự sinh ra. 그런데 이 발전기에서는 인공적으로 이 큰 전류를 넣어준 거예요. Còn ở máy phát điện là sẽ phải có một cái dòng điện lớn đưa vào trong motor. 그러니까 결합력이 세지죠. Thế lúc này thì cái lực tổng hợp của cái lực này của nó mới tăng lên lớn hơn được. 그러면 로타 속도하고 이쪽 회전하는 회전자개가 같은 거죠, 속도가. Thì tốc độ của rotor với cả tốc độ của từ trường quay này nó mới bằng nhau được. 그래서 이 두 개가 어떻게 작동합니까? 싱크로 작동하는 거죠. Thì là nó sẽ đồng đều với nhau, đúng không ạ?
싱크. 싱크에서 또 하는 거죠. đúng không? Nó sẽ là hòa đều với nhau, nó sẽ đồng đều với nhau. 그렇죠? Đúng không? 그래서 이 머신은 싱크로나이즈 머신이다 이렇게 얘기합니다. Thì nên là nó mới là synchronize, là hòa đồng, thì nó mới cái máy này được gọi là synchronize machine. 그렇죠? 그래서 여러분들 발전기는 여기 이쪽 돌아가는 속도하고 그러니까 고정자 돌아가는 속도하고 Đây stator, cái tốc độ của stator thì nó sẽ 그 다음에 회전자 돌아가는 속도가 같습니다. thì sẽ cái tốc độ của stator là sẽ phải bằng tốc độ của rotor, đúng không ạ? 아시겠죠? Đúng không ạ? 그래서 여러분들이 터빈 힘을 조절해서 이 로타 힘을 키우면 로타가 빨라지고 여기 이쪽 고정자도 빨라지는 것입니다. Thì khi mà mình thì thay đổi cái công suất của tua bin ấy, thì nó làm cho rotor này quay nhanh lên. Khi rotor quay nhanh lên nó sẽ đi kèm theo là cái stator cũng sẽ quay nhanh lên theo. 그래서 만약에 국민들이 내가 전기를 냉장고도 쓰고 Nhưng ví dụ như là người dân mà sử dụng điện nhiều, đúng không ạ? 선풍기도 쓰고 Dùng nhiều 다른 히터도 쓰고 rồi quạt, dùng nhiều hơn, dùng nhiều điện hơn. 많이 이렇게 쓰면은 여기 아까 처음에는 좀 전류가 커지죠. Thì lúc đấy là dòng điện nó sẽ tăng lên, đúng không ạ? 전류가 커지죠. Dòng điện sẽ tăng lên. 전류가 커지면 여기에 작용하는 힘 Thì lúc này cái lực ở đây ạ, 이 힘이 커지죠. cái lực từ cái dòng điện này nó sẽ tăng lên, đúng không ạ? 근데 아까 이 힘은 B자부터 브레이크 하는 힘이라고 그랬죠. Cái lực brake là lực cản lại, đúng không ạ? Là nó sẽ tăng lên. 그런데 이 로터하고 이 스타터가 하나 같이 도니까 Nhưng mà rotor với cả stator thì luôn luôn là quay cùng với nhau ạ. 브레이크 하는 이 힘이 커지면 Nếu mà lực ở brake, lực cản này nó mà tăng lên 이 로타도 속도가 줄어들겠죠. thì lúc này lực quay của rotor nó cũng sẽ giảm, mà tốc độ quay của rotor nó sẽ giảm. 그렇겠죠. 다 이해가시죠? Mọi người hiểu đúng không? 그러면 만약에 국민들이 계속 전기를 쓰면 Nếu mà người dân mà tiếp tục sử dụng 그래서 điện nhiều ạ, 이 속도가 줄어드는 것이고 이 속도가 줄어들면 thì cái rotor này nó sẽ giảm tốc độ. 컨트롤하는 여러분들 터빈 컨트롤러가 Thì cái 작동해서 증기를 더 넣습니다. thì lúc này mình sẽ điều khiển tua bin cho thêm khí vào tua bin để tăng công suất của tua bin. 여기 다 이해한 거예요. Thế em hỏi ví dụ mà khi tăng lên thì giúp em không tăng cái áp suất mà em tăng được cái tổng ít từ lên rồi. 여기는 em không tăng tua bin đúng không? Em không tăng công suất của tua bin đúng không? 이게 만약에 그 전류가 커지고 여기는 그 힘이 약해져서 얘는 좀 빠르게 천천히 돌게 되잖아요. 그러면 터빈의 그 층도가 올리지 않고 얘에 올려도 되는지 전류 이 전류 이 전류 올려도 되는지 올려도 그 효과가 조금 나요. nó chỉ có hiệu quả một tí thôi. 그리고 이 전류의 목적은 여기 전압을 유지하는 거예요. Tức là cái mục đích của cái kích từ chỗ này á, cái đưa dòng điện vào á, là nó để duy trì cái điện áp ở phần stator. 그래서 이 속도가 줄어든 거는 터빈의 밸브를 열어서 한다. 조절을. Thường là nếu mà để thay đổi tốc độ của rotor ấy, thì người ta sẽ là vận hành từ tua bin cơ, họ sẽ thay đổi công suất của tua bin. 그리고 또 한 가지 잠깐만요. 이걸 이렇게 계속 달면 이 전류가 커진다고 그랬죠? Như vừa nãy thầy nói là sẽ dùng điện tiếp thì là dòng điện nó sẽ tăng lên, đúng không ạ? 근데 사실은 이 전류가 커지면 Nếu mà dòng điện tăng lên 가정에서 소비 전류가 커집니다.
thì cái dòng điện mà sử dụng trong các hộ gia đình nó sẽ tăng lên. 가정에서 소비 전력이 커지는데 이거는 thì, 파워. thì cái điện năng dùng ở trong các cái hộ gia đình nó sẽ tăng lên đúng không ạ? 파워가 커진다. 그러면 소비를 가정에서 많이 하기 때문에 파워로 소비를 많이 하니까 Thì lúc này các gia đình họ sử dụng điện nhiều ạ. 파워를 많이 공급해야 됩니다. 가정에서. Thì lúc này mình sẽ phải cung cấp điện nhiều từ nhà máy phát điện đúng không ạ? 그 파워는 터빈에 들어가는 증기로부터 나옵니다. Nhưng mà cái power tức là cái lực này, lực để tạo ra các dòng điện này nó sẽ phải được sinh ra từ tua bin nữa. 그다음에 이제 또 한 가지 여기 이제 프리퀀시의 어떤 동적인 특징이거든요. 프리퀀시의 동적인 특징은 Đó là đặc tính động của tần số ạ. 어떤 이제 여기 베트남이 굉장히 넓은 나라인데 어떤 한 지역에서 사고가 또는 고장이 나면 Ví dụ như là ở Việt Nam mình thì rất là cái nước rất là rộng đúng không ạ? Ví dụ có một cái địa phương nào đấy mà có nhà máy phát điện bị hỏng chẳng hạn 주파수 변동이 생기는데 thì nó sẽ sinh ra biến động trong tần số. 아주 짧은 시간 동안은 전국이 다 다르다 그런 얘기를 하는 거예요. Thì tức là những cái tần số này ở trên toàn quốc thì nó sẽ khác nhau. 그리고 전국이 다 다른데 아주 짧은 시간이 지나고 나면 전국이 금방 똑같아진다. Tức là nó sẽ khác nhau trong một thời gian ngắn thôi. Sau đó thì nó sẽ trở về ổn định và toàn quốc nó sẽ trở về giống nhau. 그래서 전국적으로 주파수가 동일하다고 한다 사람들이. Thế nên luôn luôn là tần số trên toàn quốc nó sẽ phải giống nhau. 여러분들 주파수는 전국이 동일하다고 들었죠? Tần số toàn quốc của mình là đều sẽ giống nhau đúng không ạ? 전국이 동일한데 그것은 트랜지언트 상태에서는 동일하지 않다 전국이. 어떤 상태요? 트랜지언트 과도 상태에서. Trong cái tình trạng quá tải thì là nó sẽ tần số là nó sẽ không giống nhau. 그러니까 사고 난 직후 Hoặc là trong trường hợp là ngay vừa mới có một cái chỗ nạn một cái sự cố ở đâu đó. 가령 짧은 시간, 가령 0.2초 Khoảng là ví dụ như là một thời gian rất ngắn, ví dụ khoảng 0,2 giây chẳng hạn. 그런 짧은 시간 동안은 전국 주파수가 다 다르다. Thì cái tần số ở toàn quốc là nó sẽ không giống nhau hoàn toàn. 근데 그 주파수가 0.2초 이상 지나면은 빠르게 안정된다. 전국. Nhưng mà nó sẽ quay trở lại ổn định ngay sau chỉ không được mấy giây nữa. 그것은 여러분들 발전소의 주중기 압력, 주중기 온도 이런 거랑 또 같은 현상이다. Nó cũng sẽ giống như là các cái công suất ở trong nhà máy. 이렇게 전국에 발전기가 가령 100km, Ví dụ như là các cái nhà máy nó cách nhau, ví dụ như là có nhà máy cách nhau 100 km, 200 km này. 이렇게 분포되어 있다면 Thì nó sẽ ví dụ như là nó cách nhau như vậy. 여기에 또 발전기가 또 하나 있고 Chỗ phía này sẽ có thêm một máy phát điện ở đây. 그런데 이 풍전 설비에서 가령 여기서 사고가 났다. Ví dụ như là trên cái lưới truyền điện của mình có một chỗ nó bị hỏng chẳng hạn. 여기서 사고가 나면 이 발전기는 영향을 많이 받는다. Thì cái đầu tiên là cái máy phát điện ở đây nó sẽ bị ảnh hưởng nhiều nhất. 가깝기 때문에. Tại vì là nó gần hơn đúng không ạ? 그리고 이 발전기는 굉장히 멀리 떨어져 있어서 영향이 거의 없다. Nhưng mà cái nhà máy kia là nhà máy xa thì gần như nó không có ảnh hưởng. 그래서 여러분들 하노이에 있는 발전기나 설비가 사고 나면 Ví dụ như là nhà máy nào hoặc là máy phát điện nào ở Hà Nội nó bị hỏng 하노이 근처에 있는 다른 발전기들이 영향을 받는다.
thì những cái nhà máy nào ở gần cái nhà máy phía Hà Nội đấy thì nó mới có ảnh hưởng thôi. 근데 그래서 하노이 근처에 있는 선로에서 즉시 고장을 제거한다. Nhưng mà gần đó là họ sẽ sửa, ngay gần ở nhà máy Hà Nội là họ sẽ sửa cái đường dây luôn. 그리고 저 멀리 떨어져 호치민의 근처 발전기는 영향을 거의 안 받는다. Còn ví dụ là xa hẳn như ở Hồ Chí Minh chẳng hạn thì là gần như nhà máy nó không ảnh hưởng gì. 이해를 하는 것 같아요. 그리고 여러분들도 이거하고 발전기에 DFP 펌프가 있고 Ví dụ như là có cái bơm DFP đúng không? 이렇게 협의 밸브까지 연결되어 있는데 Nó sẽ kết nối từ đó cho đến qua van rồi đến tua bin đúng không ạ? 여기서 이렇게 피놀이 발생하면은 Ví 무선이 dụ nó có gặp vấn đề dò dỉ 발생하면 이 근처는 영향을 많이 받고 thì những cái vùng ở gần đó nó sẽ có ảnh hưởng nhiều đúng không ạ? 이 멀리 있는 데는 영향이 많이 안 가고 여기까지 전파 되는데 속도가 많이 걸린다. Thì nó sẽ không ảnh hưởng đến phần cuối phần cái van đấy, tại vì cái tốc độ truyền ra cái đó nó sẽ chậm hơn. 이런 현상하고 아까 그 전기가 고장나는 현상하고 동일한 것이다. Thì nó cũng giống như cái tình trạng mà mình bị hỏng ở dây điện ấy. 하고 그다음에 이거는 실제로 그 사고에서 시험한 것이거든요. Đây là cái một 여기가 그 코리아 한국의 전기 đây là cái ví dụ về cái hệ thống mạng lưới điện ở Hàn Quốc. 여기 원자력발전소 하나 큰 게 있어요. Sẽ có một cái nhà máy phát điện hạt nhân lớn trong kia. 여기 원자력발전기를 고장내면 Ví dụ như ở nhà máy đó bị hỏng chẳng hạn. 이렇게 멀리 떨어진대. 여기는 영향이 별로 없고 Những cái nhà máy ở xa như kia thì sẽ không có ảnh hưởng. 또 선로가 가까운데 Rồi những cái chỗ nhà máy ở gần hơn 이런 데 영향이 많다. thì nó sẽ ảnh hưởng lớn hơn ạ. 여기 보면은 사역이 이쪽 발전기하고 이쪽 발전기하고 좀 다르죠. Thì nhìn thấy cái tầm ảnh hưởng ở trên cái biểu vẽ ạ. Thì ở bên trên nó ít hơn, còn bên dưới là nó sẽ nhiều hơn đúng không ạ? 그래서 아주 짧은 시간에는 전국 발전기에 미치는 영향이 다르다. Nó chỉ là một cái sự ảnh hưởng trong một thời gian ngắn đối với từng tổ máy nó sẽ khác nhau. 그리고 사고 지점에서 멀리 떨어질 수 있을수록 영향을 적게 받는다 하는 겁니다. Tức là càng xa cái tổ máy càng xa chỗ bị dây mạng lưới nó bị hỏng ấy, thì nó sẽ ít ảnh hưởng hơn ạ. 그리고 아까 첫 시간에 얘기한 것처럼 이거 드롭 캐릭터리스틱이 주파수에도 있다. Còn cái vừa nãy vừa rồi thầy có nói về cái group ấy ạ, nó sẽ ảnh hưởng giữa tải liên quan đến tải, nó sẽ ảnh hưởng như nào đến cả tần số đó. 그리고 이 특징은 로드니까 소비 전력이 커지면은 주파수가 이렇게 줄어든다. Càng nhìn đến biểu đồ sẽ thấy là tải nó càng nhiều, càng tải càng lớn ý, thì là tần số của nó sẽ càng thấp xuống ạ. 이게 이제 주파수의 정적인 특징입니다. Thì đấy là những cái đặc tính động của tần số ạ. 그런데 우리가 한 가지 또 잘 생각해야 되는 게 있는데 정상적으로 모든 그 계통이 운전되다가 Ví dụ mình đang vận hành nhà máy một cách bình thường, 프리퀀시가 주파수가 떨어지면 어떤 원인으로 떨어지겠죠? do lý do gì mà làm cho tần số bị giảm? 가령 주파수가 떨어지는 원인은 뭘까요? Thường là, 발전기가 하나 트립뜨는 겁니다. đấy, 발전기가 한 대 트립뜨는 거. thường là tần số nó bị giảm thì sẽ là ví dụ có một tổ máy nào đấy nó bị trip ấy, thì là sẽ dẫn đến là tần số giảm. 전국에 발전기들이 여러 대 운전 중인데 그렇게 운전 중일 때 주파수가 50Hz로 안배하고 있는데 가령 꽝장 1호기가 트립됐다. Ví dụ như trên toàn quốc là cái tần số mình đang để là 50 Hz đúng không ạ? Nhưng mà tự dưng là có một cái tổ máy của ví dụ nhà máy Quảng Trạch của mình nó bị trip chẳng hạn, thì nó sẽ làm ảnh hưởng đến tần số.
그렇게 되면 프리퀀시가 디크리스 되겠죠. thì lúc này tần số nó sẽ giảm đúng không ạ? 그럼 아까 설명한 원인 이유로 스피드 Thì lúc này là tốc độ 디크리스 됩니다. nó cũng sẽ giảm. 그렇게 디크리스 되면은 여기서 나타나는 현상은 전국 주파수가 줄어들으니까 전국에 있는 여러분들 모타, 그 냉장소에 있는 모타, 그 다음에 물 뿌리는 펌프에 있는 모타, 이 모타들이 소비 전력을 줄입니다. 자기들이 소비하는 전력을. Tần số giảm thế là công suất tiêu thụ nó cũng giảm. Ví dụ như là motor của bơm hay là motor của các cái nhà ông trong gia đình của nó thì nó sẽ giảm công suất theo. 그리고 소비 전력을 모타나 이런 부하들이 스스로 줄여들어서 주파수가 많이 떨어지지 않게 반작용한다. Thì nó sẽ có phản ứng lại ngược lại là những cái motor, những cái hoặc là những cái motor hoạt động ở trong kiểu ống dây thì nó cũng sẽ giảm tải, nên nó sẽ giảm công suất hoạt động để nó tránh cho cái việc là tần số nó sẽ giảm tiếp ạ. 제가 금방 이 얘기한 거에 대해서 동감하십니까? Mọi người đồng ý với những cái kiến thức mà thầy nói đúng không ạ? 안 됐다 이거. 네. 공감해요. 동의해요. 네, 그래서 이것도 작은 반작용의 일종이다. Thì nó cũng là một trong những liên quan đến nguyên lý và tác động và tác động đó. 주파수가 떨어지려고 하니까 전기를 소비하는 전기 기기들이 자기들이 쓰는 전기량을 줄인다. Tức là khi mà tần số nó giảm ấy, thì là những cái trang thiết bị mà sử dụng điện ấy, thì nó cũng sẽ giảm công suất sử dụng điện của nó xuống để bạn ngược lại cho cái việc là tần số nó không được mất tiếp. 자기들이 소비하는 전기량을 스스로 줄여서 주파수가 더욱더 떨어지는 거를 방해한다 이런 뜻입니다. Thì có nghĩa là khi mà nó giảm việc sử dụng điện của những cái trang thiết bị ở trong các hộ gia đình xuống thì nó tự giảm như thế để nó phản kháng lại cái việc là tần số của mình, tần số điện của mình nó giảm xuống. 이제 주파수가 떨어지면 전압도 떨어진다. Lúc này khi mà tần số nó giảm thì điện áp nó cũng sẽ giảm theo ạ. 전압이 떨어지면 소비 전력이 당연히 줄어들죠. Thì lúc mà điện giảm chắc chắn là tải cũng sẽ giảm đúng không ạ? 그리고 주파수 줄어드는 거에 반대하는 거고. Thì nó sẽ hạn chế việc là giảm tần số xuống ạ. 그렇게 해서 스스로 컨트롤한다. 스스로. Thì nó chính là tính mà nó tự kìm hãm, nó sẽ tự điều khiển ạ. 그러니까 컨트롤러가 작용하지 않아도 스스로 줄어든다 이런 뜻입니다. Nghĩa là mình không cần có hệ thống điều khiển tự động mà nó cũng sẽ có một cái đặc tính là tự kìm hãm, tức là tự điều khiển được. 그러니까 그거를 그래프로 나타내면 Nó sẽ có hiện trên cái biểu đồ ạ. 주파수가 줄어들면 Ví dụ như là khi mà tần số giảm xuống ạ, 소비 전력도 스스로 줄어든다 이런 그래프가 되는 거죠. cái đường ở bên dưới là tần số nó giảm thì là cái tải điện dùng, cái lượng điện sử dụng của mình dùng nó sẽ giảm theo. 그다음에 아까 얘기한 거는 소비 전력 줄어드는 건 부하가 그렇다는 뜻이고요. Thì nó cũng liên quan đến khi mà lượng điện sử dụng nó ít đi thì cũng sẽ liên quan đến tải của mình đúng không ạ? 발전기에서는 Còn ở tần số của máy phát điện điện 주파수가 줄어드는 발전기에서는 컨트롤이 주파수 줄어든 걸 인지합니다. 인지. thì khi mà tần số giảm, đặc tính của tần số của máy phát ấy, khi mà tần số giảm ấy, thì bộ điều tốc nó cũng sẽ tự phát hiện ra. 요거는 이제 터빈 컨트롤에 관한 거니까 잠깐 로직 이해해 드리겠습니다. Thầy nên là phần liên quan đến số đi thì thầy sẽ nói qua một chút về logic.
정상적인 터빈은 이렇게 운전합니다. 이렇게. Nên là trong tua bin nó sẽ vận hành như thế này trong tình trạng là vận hành bình thường. 정상적인 어떻게 되어 있습니다. 여기는 10명. Im thì công suất của mình sẽ là 710 và 701 MW đúng không ạ? 터빈은 701메가와트 운전 중이요. Thì nó sẽ vận hành trong tình trạng là để ra được công suất là 701 MW. 그런데 베트남 주파수가 3000rpm 50Hz 정확하게 맞으면 Nếu mà tần số của mình chính xác là 50 Hz chẳng hạn, 이 속도는 3000rpm입니다. thì tốc độ của mình sẽ là 3000 rpm đúng không ạ? 그런데 3000rpm이라고 셋 포인트가 정해져 있죠. Thì mình sẽ có cái set point là mình sẽ để là 3000 rpm tốc độ. 그러면 이제 에라를 검출해서 Thì lúc này nó sẽ tính ra error này. 이 이득이 베트남은 아마 나중에 25가 될 겁니다. 25. Cái phần gain này là nó sẽ nhân, thường là cái error mình sẽ nhân lên là 25. 25가 되면 여기 여기 이 부분은 0이죠, 0. Thì lúc này là chỗ này nó sẽ là không đúng không ạ? Tại vì là trong trường hợp nếu mà nó đang quay là 3000 rpm. 그렇죠. 왜냐면 에라가 없으니까 0. 그리고 Tại vì nó không có error mà đúng không ạ? 이 운전원이 준 로드 셋 포인트 가지고 밸브를 열어서 700마트 운전하고 있는 거죠. Tại vì mình đang vận hành bình thường là mình đang để lốt set point của mình là 701 và mình mở van đúng như thế để nó quay 3000 vòng và đã ra được cái công suất là 701 MW. 그런데 여기서 베트남 국민들이 전기를 많이 씁니다. Nhưng mà chẳng hạn như là người dân sử dụng điện nhiều điện 많이 써요. 많이 쓰면은 전력을 더 공급을 해야 되는데 이쪽으로. thì lúc này máy phát điện của mình sẽ phải cung cấp điện nhiều hơn 그렇죠. đúng không ạ? 그렇게 하는 알고리즘이 이건데 전기를 많이 쓰면 아까 얘기대로 여기 계좌가 있어서 IF, IA 곱해서 힘이 나와서 이 속도가 줄어듭니다. Thì lúc nãy như vừa lại tính ra cái lực của mình ấy là IS nhân với IA đúng không ạ? Nó sẽ ra một cái lực kháng làm cho tốc độ nó giảm đi đúng không ạ? 속도가 줄면 운전자 속도가 줄어서 이 속도가 가령 Thì lúc này tốc độ của mình, tốc độ của rotor của mình nó sẽ giảm xuống này. 이렇게 2950rpm Thì nó 줄어들죠. giảm xuống còn là 2950 rpm chẳng hạn. 그러죠? 그러면은 여기에 에러가 얼마 나오는 거죠. Thì lúc này nó sẽ sinh ra một cái error ở đây đúng không ạ? 사실은 이제 이거는 100% 이렇게 연산해서 로직에 쓰고 Thường là mình sẽ logic của mình sẽ để là nó 이거는 3000 là sẽ là 100% đúng không ạ? 99.5% 정도가 된다고 하면 Ví dụ như là đổi ra 3100% đi, 2950 cho lại sẽ 99.5% chẳng hạn. 여기는 0.5% 에러가 생기는 거죠. Thì nó sẽ sinh ra một cái error là 0.5% đúng không ạ? 그러면 25를 해서 Sau đấy thì mình sẽ nhân với 25 여기는 12.5가 되고 thì nó sẽ thành 12.5. 여기 701메가와트일 때 이 값은 가령 보통 87% 됩니다. 이게. Thường là cái load set của mình để 701 MW thì nó sẽ là khoảng 87%. 그러면 87에다 12.5가 더해서 99%가 열리는 거죠. Thì tức là bạn 87% mở van thì sẽ lên được là 701 MW. Thì lúc đấy mình sẽ cộng thêm 12.5 đúng không? Để nó mở lên là thành 100%. 그래서 스팀이 더 많이 들어가서 발전의 출력은 커지고 Thì lúc này van nó mở rộng ra, hơi nó sẽ vào nhiều hơn, tua bin nó sẽ tăng công suất và máy phát điện nó sẽ tăng được công suất ạ. 이 압력은 어떻게 되겠어요? 줄겠죠? Thì áp lực ở đây như nào? Thì nó sẽ giảm xuống đúng không ạ? 이 압력이 줄면 압력 컨트롤러가 있어가지고 Ở đây nó sẽ có một cái áp suất nó giảm xuống thì ở đây nó sẽ có một cái controller là cái áp suất. 프레서 셋 포인트하고 비교해서 Sau đấy thì nó sẽ có một cái bộ điều khiển áp suất, thì chỗ này nó sẽ có set point của áp suất nữa đúng không ạ? Thì lúc này nó sẽ xem là error, tính error của phần áp suất nữa. PI 컨트롤에서 이쪽으로 Xong rồi nó sẽ đi qua cái PI controller này. 연료, 퓨어를 더 투입한다 이렇게 Nó 됩니다. tính ra để nó tính ra lượng là
error là bao nhiêu, tính ra tiếp đi qua PI controller để đưa thêm nhiên liệu vào. 그렇게 되겠죠. Thì nó sẽ thành các bước như vậy đúng không ạ? 연료를 더 투입하면 Khi mà thêm nhiên liệu vào 어제 로직에 의해서 물도 더 들어가죠. thì theo như logic hôm qua mình học thì nhiên liệu vào thì nước cũng sẽ phải vào thêm đúng không ạ? 공기도 더 들어갑니다. Thì không khí cũng sẽ thêm vào thêm. 그래서 이 압력이 회복된다. Thì lúc này thì áp suất nó sẽ hồi phục lại được. 그래서 이 컨트롤을 여러분들은 앞으로 PFR이라고 할 겁니다. Thì cái này nó sẽ được gọi là PFI. PFR은 프라이머리, Viết tắt 프라이머리 frequency. 프리퀀시 response. 이렇게 얘기한다. 앞으로 이제 여러분들 심리하고 나면 ADL가 시험하러 옵니다. Thì sau này bên A không nó sẽ đến để nó kiểm tra, bên mình họ sẽ đến họ kiểm tra. 그런데 이렇게 컨트롤 했을 때 Khi mà mình điều khiển 문제가 있을까요, 없을까요? thì có vấn đề gì không? Tôi nghĩ là khi mà mình đang điều khiển cái hệ thống tua bin thì nó có vấn đề không ạ? 다른 발전에도 다 이렇게 컨트롤합니다. Hầu hết tất cả nhà máy phát điện nó đều vận hành như này, nó đang bị điều khiển như này. 다른 발전에도 이렇게 컨트롤해요. Tất cả nhà máy phát điện thì nó đều điều khiển như này. 그런데 여러분들 보시다시피 에라에다가 단순히 개입 곱하니까 비례되어져. 뭐라고? 비례, 프로포셔널 컨트롤. Thì từ đấy là 비례요? 비례. 비례는 비율이에요? 아니, 비례. 프로포셔널. 안 나와요. 비례? 운이 대여기서 운이 P. 뭔지 모르겠어. 안 나와요. 이제 안 나와. 내가 영어로 흘러게. This one, is number is multiplied by error, and there is no integral, there is no deliberate. Only P, not integral. only 근데 P. 한국어 하세요. 이해가 안 되는 거예요. only P 컨트롤만 있고 인테그럴 적분하고 미분은 없다. Nó chỉ có mỗi yếu tố P thôi, nó không có yếu tố AI với cả đi khi mà vận hành đúng không ạ? 그러면 비례되어가 있으면 편차가 남는다. Nếu mà chỉ có P không ấy thì chắc chắn nó lại sẽ có chênh lệch. 오케이? Okay. 편차가 나오면은 이렇게 편차가 남는다. Thì bao giờ nó cũng sẽ có, nếu mà mình vận hành chỉ có P không thì bao giờ nó cũng sẽ có chênh lệch. 그래서 전국에 있는 발전기들이 다 이런 알고리즘으로 동전된다. Nhưng mà thường là tất cả các nhà máy phát điện thì nó đều vận hành với chế độ như thế này. 그리고 전국에 있는 발전기들이 출력을 아무리 많이 내도 이 주파수를 50Hz로 복귀시킬 수가 없다. Thường là tất cả các nhà máy phát điện nó đều vận chuyển như này. Thế để nó lên được đúng 50 Hz, dần số đúng 50 Hz thì là gần như nó sẽ có một cái khoảng cách thì nó không được đúng 50 Hz. 50Hz로 복귀시킬 수가 없으니까 Tại vì nó không thể là hồi phục được từ số lên được 50 Hz được. 여러분들 A제로 있죠, A제로. Thì phía A0 đúng không? 시스템 오퍼레이터. Thì phía A0 đúng không? Bên mình có A0 đúng không? A제로가 신호를 이렇게 더 보낸다. Thì họ sẽ gửi tín hiệu về đúng không? 근데 이 A제로는 신호를 어떻게 보내느냐? Thì họ sẽ gửi tín hiệu như nào?
Tại trong sáng A계로는 주파수 에러에다가 프로포셔널과 적분을 한 결과값을 이쪽으로 보낸다. Thì họ sẽ gửi tín hiệu về là họ sẽ lấy cái error giữa chênh lệch giữa tần số thực tế và cái tần số là 50 Hz này đi qua PI, xong rồi họ sẽ gửi về nhà máy của mình gửi. 그래서 이 발전소에서 PG어로 발생한 간접 전차를 적분으로 제거한다. Đó thì từ nó sẽ giảm được cái khoảng chênh lệch khi mà mình nhà máy mình vận hành bằng P, thì ở bên A0 họ sẽ thêm cái chế độ control là P với I vào để mà giảm cái khoảng cách giữa tần số thực tế và cái tần số cần phải có. 이렇게 em thắc mắc có cái số 25 đó thì đôi lúc có đứa nó tính không, và cái này thì tại sao lại 25 nó đến thực tế trong bản chất tiền thì nếu mà tức đó thực tế thì phải từ đâu. Cái số 25 này á, hôm nọ thấy có giảng rồi á, là 25 왜 있는지 그냥 A0가 정해진 숫자죠. A계로가 정한 건 맞고, 그런데 이것은 왜 25인지 궁금하죠. Viên 나 해줘. viên 세계적으로 공통 운영되는 숫자다. Nó sẽ là cái con số nhân lên để sử dụng nói chung là chung ở trên toàn thế giới. 화력발전들은 4 내지 5%로 되어 있다. Ở nhà máy phát nhiệt điện thì thường là 4 cho đến 5%. 이 4 내지 5%는 드롭이다 드롭. Vừa nãy là có cái group ấy, nhớ không? Cái bảng group ấy. rồi cây rồi 그룹. Cái group charactering rồi đấy. 그룹은 cái số nó có thay đổi được không? 이 숫자는 바꿀 수 있죠. 한국은 20이죠. ở Hàn Quốc là 20 á. Ở nhà máy của mình đang để là 25. 여러분들 나중에 그룹 Cái đó là bên nào sẽ tính được cái đó để đưa cho ra số 25 rồi chị? 그럼 25 숫자가 누가 계산해서 그 25이라는 숫자가 나와요? 이 값은 개인인데 cái này là gain đúng không? Là cái giá trị 이것은 này là gain. là bổ sung thêm á. 이것도 같다. Nó sẽ là 4%. Nó sẽ là chia luôn. 뺀지 Nó sẽ gần giống 4%. 4% của cái 그리고 이것은 드롭이다 드롭. Thì nó sẽ là group. 그리고 드롭은 다른 말로 스피드 레귤레이션이다. Group có tên khác, cũng như tên tiếng Anh đó là speed regulation. 이것은 이렇게 되면 이렇게. Đây là cái speed regulation là SSA ấy, là cái group ấy, nó sẽ được tính như này. 이건 스피드 레귤레이션. Nó sẽ ra được speed
làm gì là 같은 거죠. Và khi mà có speed regulation rồi thì nó sẽ cái group này nó sẽ bằng này 4% nghĩa là 100%, 4% chia cho 4 đúng không? Chia là sẽ bằng 25. 그 A제로 사람들이 이거를 4로 원한다. A제로가 원하는 값은 4다. Thường là bên A0 ấy, cái mà giá trị speed regulation, giá trị group ấy, bên đó họ mong muốn thường sẽ là 4%. 이것은 주파수 계열 성능 평가 지표다. Thì nó sẽ là cái chỉ số để đánh giá năng lực, để đánh giá cái tần số của mình. Thì là bên A0 ấy, thì họ sẽ mong muốn là ra được con số là 4%. 여러분들 발전기는 원래 700mW. 요거는 Ví dụ của mình là 701 MW đúng không? 요거 50Hz. 50 Hz, 3000 RPM. 50 Hz 3000 RPM ở bên trên. Là tốc độ sẽ là 3000 RPM. 그리고 만약에 운전원이 요 운전, Ví dụ như là người điều khiển ạ, PXR 운전, cái PFI ấy, PXR 운전을 시작하면 khi mà mình vận hành chế độ PFI ạ, 운전을 시작하면 주파수 변동에 따라서 thì nó sẽ 발전기 tùy 출력이 커진다. tùy theo cái tần số mà cái công suất của máy phát điện nó sẽ lớn hơn. 그러면 이 주파수 변동하는 양이 있고 Thì nó sẽ có một phần biến động của tần số đúng không? Cái con số biến động tần số 이 주파수가 변동하는 양은 이건데 thì chính là cái error này nó sẽ thay đổi, 이거에 따라서 nó sẽ tùy theo cái biến động đó, 커빙 밸브를 열어서 nó sẽ làm cho dẫn đến việc là mở van. 파워가 증가한다. Sau đấy thì công suất lực điện của mình ra nó sẽ lớn lên. 그 증가한 출력을 여기다 쓴다. Đó, thì là cái lượng điện phát ra ấy, cái chênh lệch cái lượng của lượng điện phát ra thì ở đây là cái tính vào đây. 그래서 이 값을 계산해서 4%가 나오는 것을 원하는 A제로. Thì khi mà tính toàn bộ cái công thức này là tính được speed regulation của nó sẽ phải ra được 4%, tức là bên A0 họ mong muốn là cái công thức này sau khi mình tính từ nhà máy mình tính ra nó phải là 4%. 그걸 이 4% 나오고 하려면 이 값을 4%를 하는데 그때 곱하기로 하면 25가 된다. Thì để ra được 4% ở cái công thức này ấy, thì cái phần error cộng về phần tăng lên error ở đây thì sẽ phải là 4, nó phải đồng đều với 4%, tức là phải nhân lên 25, nó sẽ phải ra là con số 25 ở đây. 그리고 이거는 제어를 볼 때 이 부분은 에라가 이쪽으로 들어가서 Thì lúc này error nó sẽ đi xuống đây đúng 여기는 không ạ? 출력으로 나오기 때문에 Nó sẽ tạo thành việc là công suất mình sẽ tăng lên đúng không ạ? 여기는 인풋이고 Đây sẽ có input này, đầu vào. 그다음 요것은 아웃풋이다. Đây là những cái từ đầu vào, còn đây là những cái từ đầu ra. 오케이? Hiểu đúng không ạ? 이 주파수 변동량은 인풋이고 Tức là cái lượng mà thay đổi của tần số thì nó sẽ là input. 그다음에 인풋이 들어가서 연산을 해서 밸브 Cái 열어서 input nó đưa vào đúng không ạ? Sẽ 그다음에 mở van này rồi 밸브 열어서 스팀이 더 들어가서 nó thêm hơi vào, tua bin nó chạy công suất lớn hơn, 발전 출력이 증가한다. dẫn đến là công suất của máy phát điện nó sẽ lớn hơn. 그리고 이 델타 이거는 아웃풋이다. Thì cái phần này chính là phần đầu ra nữa, là output. 그런데 우리는 Nhưng mà gain của mình khi mà cái phần bổ sung ấy thì nó sẽ phải bằng là
output. 인풋분의 아웃풋 이거는 게인이라고 부른다. Cái output mà chia cho input thì sẽ được gọi là gain. 그리고 개인의 역수, 개인의 역수에 대한 거, 이거는 프로포셔널 밴드라고 한다. Còn cái mà một chia cho gain nhân với 100 ấy, thì nó sẽ được gọi là cái giá trị proportional band. Do you understand this 프로포셔널 밴드? 비례 제어에서 비례 제어에서 에라에다가 곱하는 것을 이득이라고 하고, 이득을 거꾸로 역수를 취하면 프로포셔널 밴드다. Cái mà khi mà cái giá trị khi mà mình vận hành P ấy, giá trị mà mình cộng thêm bổ sung thêm vào giữa out thì bằng gain của nó thì sẽ là output chia cho input, mà khi mà một chia cho gain nhân với 100% ấy, thì nó sẽ được gọi tên tiếng Anh của nó proportional band. 그래서 이 스피드 레귤레이션은 아웃풋분의 인풋이기 때문에 이 개인하고 거꾸로 역수 관계고, Tức là cái speed regulation ấy, thì là nó sẽ là input chia cho output đúng không ạ? Là những cái giá trị của đầu vào chia cho giá trị đầu ra. Còn gain thì nó ngược lại đúng không ạ? 그리고 그래서 4%, 이 4%는 Thế nên là 4% 4%를 다른 말로 이거는 프로포셔널 밴드니까 4% chính là nó sẽ được gọi 예, cái 한 다음에 pro. 네. 그래서 이것이 25거죠. Thì là 4% thì là cái proportional band đúng không ạ? Là 4%. Thì để ngược lại, quay ngược lại được cái gain ở đây ấy, thì mình sẽ phải lấy là 1 chia cho 4 nhân với 100 theo công thức này đúng không ạ? Thì nó sẽ ra được là 25. Cho em hỏi sao cái bên điều chỉnh PID ấy, lần này chị bảo là không dùng đi với không dùng đi với dùng ai. Cái số 25 ấy chị, cái bên cạnh ấy. Cái này á? Dạ. Đâu cái này á? Dạ, vì sao chị dùng P, nó không dùng cả ham PI. 여기는 왜 PID는 안 쓰고 P만 쓰는지. 만약에 chẳng hạn như PI를 쓰면 nếu mà dùng PI nhá, I는 에러가 있으면 계속 적분을 합니다. nếu mà có I, nếu mà có giá trị I, khi mà có error thì nó sẽ chia, nó sẽ liên tục chia. 오케이? 인티그랄은 적분이 있으면 족분 이렇게 하는 거죠. 네, 그러니까 Chia thì nó sẽ tiêm cân với cái 52 thì đỡ hơn. Còn trong cái này là một câu hỏi của mình rằng đường nhỏ nữa là dạng để khi có số đó rằng hiện tại mình dùng bài đó nên nó có một chút mới. Đúng không? PI bây giờ viết tắt là proposal đúng không? Xong rồi là integral. Như là bài còn là 프로포셔널에서는 에라가 존재하면 에라에다가 이득 곱해서 밖으로 보낸다. Ví dụ như là nếu mà mình vận hành là chỉ có P nhá, thì khi mà có error thì nó sẽ nhân với cả là với gain chứ. Nó sẽ nhân với gain, cái giá trị gain ấy, thì nó sẽ tạo thành một cái giá trị lớn hơn đúng không? 원래 그걸 끝이다. Như thế là xong rồi nếu mà chỉ có yếu tố P. 근데 적분은 초기치 처음에 갖다가 Thì nó sẽ là 에라를 계속 chữ 쌓는다. y thì là nó sẽ từ giá trị ban đầu này, xong rồi nó sẽ tích phân tiếp với giá trị error. 네, 좀 이따 전화 드릴게요. 네, 좀 이따 전화 드릴게요. 성분에서. 근데 초기치에다 적분은
에라가 있는 동안 계속 쌓는다. initial value ấy là giá trị từ ban đầu á, xong rồi nó sẽ tích phân tiếp. 그런데 만약에 여기서 Chẳng 이게 hạn nhé. 전국 발전소가 여기는 베트남과 다른 7만 메가와트 정도인데 전국 발전. Ví dụ như là toàn bộ tất cả các nhà máy trong cả nước nó có công suất là khoảng 70.000 megawatt đi. 전국 발전소 다 더하네. Tổng toàn bộ công suất nhé. 그런데 꽝작 발전소는 Nhưng mà nhà máy quảng trạch của mình là 700 megawatt đi. 근데 주파수가 왜 떨어졌냐면은 가령 의성 발전소 600메가와트가 떨어졌다. Ví dụ như là nhà máy Nghi Sơn có một cái tổ máy 600 megawatt nó bị trip đi, nó bị dừng đi làm cho tần số của mình nó bị giảm xuống. 그런데 꽝작 발전소가 300메가와트 운전 중인데 600메가와트 떨어졌으니까 다른 발전소가 합해서 600메가와트를 내야 된다. Thì lúc này là để bù là cái lượng 600 megawatt nó đang bị trip như này, nó không có công suất ra đâu. Thì nhà máy Quảng Trạch của mình cũng như những nhà máy khác sẽ phải thêm công suất để mà bù lại cái 600 megawatt này. 그런데 꽝작 발전소도 출력을 좀 더 내야 되는데 Ví dụ là công suất của nhà máy mình sẽ phải tăng 꽝작도 lên này. 좀 더 내고 그 다음에 다른 데도 좀 더 내고 다른 Thì 데도 nhà 좀 더 máy Quảng 내고 Trạch thêm để xong những nhà máy khác nó cũng thêm công suất đúng không? 해서 600메가와트를 내야 된다. Thì nó sẽ thêm để đủ được 600 megawatt bù. 왜냐하면 꽝작은 자기가 낼 수 있는 게 700밖에 안 되는데 Bởi vì là như nhà máy của mình là ví dụ mình chỉ cao nhất là công suất của mình chỉ được 700 thôi đúng không? 이미 700 내고 있는데 더 낼 수가 없다. Nhưng mà bởi vì mình đang để là full tải là 700 rồi, mình không thể thêm được nữa. 그래서 정해진 양만큼만 더 내고 Thế nên là nó chỉ thêm được một cái phần mà mình có thể phát ra được công suất ở nhà máy của mình thôi. 그걸로 끝난다. Thế như thế là xong. 만약에 적분을 그때 쓰면은 에라가 이렇게 계속 존재하니까 이 밸브를 Nhưng mà nếu mà cái phần error nó được tích phân như này ấy, thì nó cứ tiếp tục như thế nó sẽ tạo thành error và nó sẽ 밸브를 열으라고 계속 신호를 더 증가시킨다. thì lúc này là tín hiệu nó sẽ tiếp tục là bởi vì nó vẫn có error mà, nên là tín hiệu nó sẽ vẫn cứ báo là mở van thêm đi. 그러면 이 밸브가 완전히 다 열리고 Đấy thì lúc này van nó sẽ mở toàn bộ. 그 다음에 여기 압력은 많이 떨어진다. Áp lực ở đây nó sẽ xuống rất là thấp. 압력이 많이 떨어지면 얘가 무너진다. Thế thì những cái phần còn lại là nó sẽ short, nó sẽ ảnh hưởng hết. đi Mọi người hiểu không ạ? Tại là do cái công thức Nó tính giá cao ra thì những cái diện tích nó căng nữa thì nó căng nữa. là sao? Nó có hiện là và cái sang tháng nữa sẽ tháng thời giá này nó thời giá sẽ ET mà ET vẫn có thì thời gian càng tăng lên thì diện tích nó càng Thì nó sẽ càng lên như này đúng không? 이거 시간이 지나면 이게 점점 올라가는 거죠. 예, 그거는 얘에서 올라간다. 아이 여기 아이. Là sẽ do ai, là nếu mà khi mà có yếu tố ai vào ấy, thì là thời gian nó tăng lên, thời gian mà tăng lên thì cái error nó sẽ dần dần đi lên như này. 그리고 이것은 이렇게 점점 이렇게 올라가는 것은 이 고래소 A제로가 적분을 통해서 꽝작으로 보내고 다른 발전도 보내고 다른 발전도 또 보내고 다른 발전도 다른 발전도 이렇게 보낸다. Và thường là cái yếu tố I này ý, thì là sẽ là do bên A0 nó sẽ chuyển tín hiệu xuống cho cả nhà máy Quảng Trạch này, rồi những cái nhà máy khác nữa. 다 됐어요. Mọi người hiểu đúng không ạ? 그래서 tôi chỉ sử dụng P không. 보통은 그 P만 해가지고 그 컨트롤하는 거죠. 이제 발전소는 P만 한다. Đúng rồi, tức là ở nhà máy phát điện ý, thì toàn bộ là chỉ dùng một cái yếu tố P này. 그런데 고래소는 I까지 한다. Nhưng mà À, A chứ còn ở A. phía bên A0 ấy là bên bán là bên, không biết bên mình gọi A0 này là cái gì? điều độ Điều độ trung tâm đúng điều không? độ Trung tâm điều độ thì họ sẽ dùng cả yếu tố Y nữa. 알아주신 이쪽 A지역에서는 여기도 보내고 여기도 보내고 여기도 보내고 조금씩 나눠서 여러 군데 보내는 거죠. Thì khi mà ở bên điều độ bên A0 này thì họ sẽ có cái dùng yếu tố Y này, xong rồi họ sẽ gửi một ít một ở
tín hiệu đến từng nhà máy. do ai không quyết định. 그럼 A0가 결정한 거죠, 이거. 아, 이거. 네. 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 아이디어. 그래서 여기 지금 질문의 결론을 대답 드릴게요. 질문에 대한 결론은 아이를 쓰는 것은 내가 그 프로세스를 충분하게 다 컨트롤할 수 있을 때 쓴다. Thường là nếu mà để dùng được cái yếu tố Y này ý, thì là tức là mình sẽ phải control được toàn bộ hệ thống thì mình có thể dùng được cái yếu tố Y này. 만약 이 계통이 엄청 크고 Ví dụ như là công suất toàn 나는 작기 때문에 ví dụ như là công suất của toàn quốc đi nó rất là lớn nhưng mà cái nhà máy của mình công suất của mình nó sẽ 나는 nhỏ, 작아서 nó rất là nhỏ đúng không? 내가 얘를 컨트롤할 수 없다. Thì cái nhà máy của mình nó sẽ không thể control được toàn bộ hệ thống mạng lưới trên toàn quốc được đúng không ạ? 그래서 내가 할 만큼만 기여하고 그걸 끝나는 것이다. Tức là mình chỉ cần góp cái phần của mình có thể làm được thôi. Thì mình chỉ dùng yếu tố P để góp cái phần mình làm được thôi. 오케이? 이 그림은 발전기의 특징하고 부하의 특징을 다 이렇게 한눈에 설명하는 Cái 그런 hình 그림을 cái hình này có thể nhìn thấy đặc tính của tần số của cả máy phát cũng như là của tần số. 시간이요? 시간 25분 남았어요. 네. 여러분들 발전소 인근에 중앙발전소 있습니다. 중앙발전소. Nhưng nhà máy của mình bên cạnh gần đây là có một cái nhà máy là nhà máy phát điện, nhà máy Vũng Áng đúng không ạ? 여러분들 발전소 인근에 중앙발전소가 있고요. Ở gần là mình có một cái nhà máy phát điện nữa là nhà máy Vũng Áng đúng không ạ? 이제 중앙발전소가 1발이 있고 2발이 있는데 Có giai đoạn 1 và giai đoạn 2 đúng không? Vũng Áng. 1발은 예전에 터빈의 축에 크랙이 같습니다. Chẳng hạn như là ở tua bin của nhà máy Vũng Áng 1 ấy ạ, nó ở trục của nó bị hỏng đi. 그런데 왜 갔냐면 원래 발전기 고정자 전류는 발전기에서 부하로 1초에 50번. Thường là dòng điện ra vào máy, nó sẽ ra vào máy phát là khoảng 60 lần trên 1 giây ạ. 그런데 중앙발전소 인근에 HVDC가 있습니다. Ở đó sẽ có cái HPDI đấy ạ. 하이 볼티지 다이렉트 커런트. Có HPDC đúng không ạ? Cái bộ chuyển mạch ấy. 혹시 알고 계세요? HVDC 중앙 근처에 있는 거? Mọi người có biết là cái gần nhà máy phát điện Vũng Áng sẽ có một cái chuyển mạch HPDC, HVDC, cái bộ cắt ấy ạ. Và VDC HVDC ấy ạ. Là nó sẽ ở gần nhà máy Vũng Áng. 알고 있어요? 네. 그런데 HVDC는 발전기에 근데 이건 AC가 나오는데 ở trong máy phát điện ý, ở trong nhà máy thì nó sẽ có cái dòng điện AC với cái bộ AC. 이런 그 전력전자 분자를 통해서 DC를 만듭니다. Nó sẽ tạo ra dòng điện DC đúng không ạ? 지금 여기처럼 발전 터빈 발전기에서 AC가 나오면 Từ tua bin để dẫn ra máy phát điện sẽ tạo thành dòng AC đúng không ạ? 이 AC는 이런 장치로 DC로 만듭니다. Sau đấy nó sẽ đi qua để tạo thành DC đúng không ạ? Thành một đi qua thiết bị tạo thành DC. DC로 만든 거를 다시 AC로 만들어서 컬러에 붙입니다. Sau đấy thì nó lại chuyển ngược lại thành dòng điện AC, xong chuyển AC thành DC chuyển ngược lại thành AC. cho nó đó là một kích tương. Một kích thử ạ. Để chị tìm theo tiếng Việt là gì nhỉ? HVDC
하이 볼트리 다이렉트 커런트. 근데 왜 뭔지 모르겠어요. 제가 찾아서 알아요. Và nó nói tiếp. VDC là truyền tải điện một chiều cao áp. 그런데 AC를 DC로, DC를 H로 만들 때 Nó sẽ chuyển từ AC sang thành DC, DC để chuyển thành AC. 스위칭 작업을 하는 거예요. 스위칭. Nó sẽ có là switch là nó sẽ chuyển mạch ấy. Đôi chân nó nó sẽ đi nó kiểu nó 제네레이터가 있고 Là ở đấy là có máy phát điện. 이 교육을 여기 이렇게 두르고 왔다 하면서 Vâng. 그 DC를 만들면 이게 Dòng điện thông qua đúng không? Nó sẽ chuyển từ dòng AC xong thành DC, DC를 다시 H로 만들면 돼요. qua đó là DC xong lại chuyển thành AC đúng không? 그런데 이 DC를 H로 만들 때 이 전압을 Thì lúc điện áp mà khi mà chuyển ra 온오프 온오프 nó 온오프 sẽ có cái switch để chuyển mạch ấy ạ, chuyển dòng từ AC sang DC, từ DC sang AC ấy. 그렇게 되면은 여기서 이 전류가 이렇게 변하니까 Thì lúc này dòng điện nó sẽ thay đổi như 그리고 này. 전압이 나오고 Thì lúc này sẽ có điện áp đúng không ạ? 이 전압이 다시 전류를 만들어서 Điện áp nó lại chuyển thành dòng điện. 여기에 화형이 이렇게 조금 이렇게 찌그러집니다 이게. Như dòng điện nó sẽ hơi lệch. 이게 찌그러지면 원래 여기에 힘이 이만큼 있는데 Ví dụ như ở đây là khi mà lực 이게 của 이게 nó sẽ có một lượng là như này, 이 녀석이 변하는 거예요. thì nó sẽ biến đổi. 이 크기가 변하면 Khi mà cái độ lớn của nó thay đổi thì nó 얘는 돌려고 하고 얘는 안 돌려고 이렇게 하는데 그 이 안 돌려고 하는 힘이 조금씩 변해서 살짝 움직입니다. thì tức là khi mà lực này lực của tua bin nó quay thì nó sẽ có lực cản để ngăn lại việc quay đúng không ạ? Thì cái lực cản nó dần lên lớn lên dần chẳng hạn. 그러니까 안정적이라면 이게 협인 쪽 갈등이 축이면 협인은 이렇게 Quay của 돌려고 tua bin 하고 đúng không ạ? 갈등이면 안 돌려고 해야 되는데 Ừ. Thì lúc này là ví dụ như là nếu mà trong trường hợp mình vận hành bình thường ấy, thì là trục của tua bin bị quay thì phía bên máy phát điện nó sẽ phải có một cái lực phản kháng để chống lại lực quay của cái trục tua bin. 그래서 이 힘이 똑같으면 Nếu mà hai cái lực này nó ngang như nhau 이렇게 비틀린 채로 가만히 있는 거죠. thì nếu mà lực ngang như nhau ấy, thì là nó sẽ bị lệch và nó sẽ đứng nguyên như này đúng không ạ? 그런데 이 전류가 조금씩 이렇게 변하니까 Nhưng mà bởi vì là cái đường dòng điện ấy nó sẽ thay đổi một chút thôi. 이 축에 작용하는 힘은 조금씩 이렇게 변하니까 Thế nên là cái lực của cái trục này nó cũng sẽ biến đổi một chút như này đúng không ạ? 그래서 저렇게 됩니다. Đó. Nó sẽ mọi người nhìn trên cái hình đấy. Nó sẽ quay lệch. 만약에 이 전류가 안 변하면 쟤는 가만히 있는 거죠. Nếu mà dòng điện nó không thay đổi thì là cái này nó sẽ đứng nguyên. 그래서 이 로타가 피로해집니다. Thế nên là cái rotor này nó sẽ bắt đầu dẫn đến tình trạng nó bị mỏi ạ. 그 필요한 주파수가 저 로타의 고유 진동수하고 가까워지면 Nếu mà nó cần cái tần số của cái việc mỏi này, tần số nó cần ngang với là cái tần số rung của rotor của mình á. 그렇게 되면 로타가 파손된다. Thế thì lúc này thì rotor của mình nó sẽ dẫn đến là nó bị hỏng. 그래서 궁합은 실제로 저 로타가 그렇게 파손되는 사례가 있다. Thì ở đây ở Hung Án này là có trường hợp là nó bị hỏng rotor như thế rồi đó. 근데 이런 현상이 궁합만 있는 게 아니고 세계적으로 이런 현상이 많다. Không
không chỉ có mỗi khúc nào nó bị hỏng cái motor như thế đâu mà là có rất nhiều trường hợp trên toàn thế giới bị hỏng rồi. 그래서 중앙은 이거 방지하려고 어떤 새로운 시스템을 도입해서 감시하고 있다. Để tránh trường hợp là motor nó bị hỏng như thế nên là bên phương án họ đã có lắp đặt một cái hệ thống để kiểm tra việc này. 이 현상이 이렇게 왔다 갔다 이렇게 왔다 갔다 하니까 진동이랑 마찬가지다. Tức là cái hiện tượng này là khi một cái trục nó xoắn như này thì nó sẽ tương đương với việc là nó bị rung á. 그래서 이 진동이 있어도 괜찮은데 이 진동이 이렇게 불행하게도 이 로타 자체의 고유한 특징인 고유 진동수하고 같아지면은 Nếu mà bình thường cái độ rung này nó có cũng được, nhưng mà nếu mà trong trường hợp cái độ rung này nó lại bằng với là cái tần số rung vốn có của cái motor ấy ạ. 그러면 터빈 축이 손상될 우려가 있다. Thế thì lúc này cái trục này sẽ dẫn đến việc là nó sẽ bị hỏng. 그래서 전기부하고 터빈부는 저거에 대해서 미리 검토하는 게 좋지 않겠냐 이런 생각입니다. Thì đã có những trường hợp bị hỏng này rồi thì những người là bên mọi người làm việc trong phía tua bin hay bên máy phát thì mình cũng phải để ý đến cái vấn đề như này. 그래서 그 중앙 2호기 저는 중앙도 여러 번 다녔는데 Thì thầy đã từng đi sang công tác ở Đông Á rất là nhiều lần. 2015년 11월에 미국이 운전 중인데 바이브레이션이 năm 커져가지고 2015 á. 그날에 바이브레이션이 진동 커져서 Thì lúc này là cái độ rung nó tăng cao á. 그때 조사해봤더니 7번 베어링이 Thì lúc này cái bearing, cái vòng đi ở nó bị số 7 á. 트랜지트가 이렇게 크게 와서 결국에는 고장났다. 축이 Do vòng đi số 7 nó rung mạnh dẫn đến là việc là bị hỏng. 그런 사례가 있습니다. Có các trường hợp bị hỏng như thế. 그런데 30분 남아서 마지막 프리코시 컨트롤인데요. 이미 프리코시 컨트롤에서 잠시 얘기했네요. 이제 15분 남았어요. 그래요? 지금까지 얘기한 거 정리하면 Nếu mà mình sẽ tổng hợp lại những cái gì mà mình đã từng nói. 터빈 속도를 내는데 그 터빈 속도를 Nhưng mà tốc độ tua bin nó tăng 셋포인트하고 비교해서 thì mình sẽ 에러 so 포인트 sánh 나가는데 với cả là tốc độ set point rồi mình sẽ tạo ra được cái error đúng không ạ? 이득 고려한 다음에 Và sau đó là sẽ thêm cái gain vào, 슈피드를 올려서 교통에 sau đó sẽ tăng 교통교육을 하고 nó sẽ tăng tốc độ của tua bin rồi nó sẽ tăng công suất của máy phát. 교통교육을 한 다음에 운전원이 로드 셋 포인트를 올려서 네. Xong rồi mình sẽ có cả phần set point của 로드 셋 công 포인트 suất. 올리면 셀프가 이제 열립니다. Set point của công suất cộng thêm vào thì là nó sẽ ra được cái độ mở của van. 왜냐면 그때는 스피드가 시계 스피드가 거의 비슷해가지고 여기 에러가 거의 없습니다. 작습니다. Ngay khi mà bắt đầu ấy thì là thường là cái độ error thì nó sẽ 그래서 그때는 운전원이 주민이 같이 큰 역할을 하고 그때 에러가 없어서 얘가 좀 미미하니까 khi mà cái error nó không có thì là giá trị nó rất là nhỏ. 운전원은 좀 같이 큰 역할을 하고 Thì lúc nó sẽ được chọn là cái giá trị mà khi mà mình để set point nó to thì nó sẽ đưa vào. 그래서 이때 렌즈를 열고 닫고 해서 이제 그 터빈 힘이 나오고 발생기에서는 브레이킹 포스가 그 전류가 그만큼 나와서 Thì là khi mà cái set point nó đưa vào nó sẽ dẫn đến việc là mở van thì cái máy turbine nó sẽ hoạt động dẫn đến máy phát hoạt động. Khi máy phát hoạt động thì nó sẽ có một cái lực cản nữa quay ngược lại đúng không ạ? 그게 차이가 나면은 이제 터빈이 가속되기도 하고 강속되기도 합니다. Khi mà cái lực cản này nó sinh ra nó lại có thêm cái error nữa thì là nó sẽ làm cho máy phát của mình, nó sẽ làm cho turbine của mình chạy công suất cao hơn. 그런데 주파수 컨트롤러는 아까 여기 화이트보드에 얘기한 것처럼 주파수가 만약에
대전 탈락을 주파수가 급하게 떨어지면은 cái phần là giảm tần số phục hồi tần số thì thầy đã giải thích rất là kỹ trên bảng rồi đúng không ạ? 소비자 흡기들이 출력을 더해서 Giống như việc khi mà tần số giảm ấy, thì mình sẽ phải thì tốc độ của cái rotor của tua bin trục của tua bin nó sẽ giảm theo thì mình sẽ phải tăng để mà tăng lại tốc độ của tua bin đúng không ạ? 스피드가 이렇게 자율주차가 남게 되고 Thì lúc đấy là tốc độ nó sẽ có một phần chênh lệch với cả cái coi. 자율주차가 지나면은 A0, A0에서 AGC라는 신호를 보내서 저희가 소리가 Thì lúc này khi mà tốc độ tua bin của mình giảm ấy, thì là bên ví dụ như A0 thì họ sẽ gửi tín hiệu cho mình để mà tăng tốc độ của tua bin. 이거 하나 하고 끝 마치려고 합니다. Phần cuối thì mình sẽ giải thích nốt phần cuối rồi mình sẽ 아까 nghỉ. A0에서 보내는 AGC 신호는 Thì AGC là cái tín hiệu mà gửi từ A0 nhé. AGC 신호는 이렇게 50Hz 샘플이되다가 70Hz 정수량을 빼서 Thì lúc đấy là ví dụ như tín hiệu đây là tần số đây là 60 Hz chẳng hạn. 내가 만들어낸 다음에 Nó sẽ so sánh với tần số thực tế cho nó tạo ra một giá trị error. 여기 이득해가지고 Rồi nó sẽ nhân với cái giá trị bổ sung. 거기다 프로포셔널 컨트롤하고 인티그랄 컨트롤까지. Lúc này nó sẽ chia ra là dùng yếu tố P là proportional với cả là integral là yếu tố Y đó. 이렇게 해서 여기에 데드밴드나 게인 이런 거 잘 조절해가지고 Sau này nó sẽ đi qua một cái phần bộ một cái bảng điều khiển ạ. 그 값을 이 값은 전국 출력을 더 얼마 더 내야 된다 하는 얘기 주십니다 이게. Nó sẽ ra được một cái giá trị để mà tăng công suất trên toàn quốc bao nhiêu ạ? 그럼 그 전국 출력을 더 내야 하는 값을 전국에 있는 모든 발전기로 분배합니다. Nó ra được một cái giá trị là toàn quốc nó sẽ phải tăng thêm công suất bao nhiêu thì nó sẽ chia dần cho các nhà máy trên toàn quốc. 이런 분배를 하는데 여러 발전기로 가고 근데 특히 이쪽 Rồi nó sẽ chia tín hiệu ra các nhà máy trên toàn quốc đúng không ạ? 우리 발전소 깜짝 발전소 놓는 거는 이렇게 AGC 타겟이 Sau khi cái tín hiệu mà về đến ví dụ nhà máy quảng trạch của mình ý, thì nó sẽ là AGC target signal đúng không? Là cái tín hiệu mong muốn của bên A0 nữa. 발전소에 있는 RT라고 하는 장치로입니다. Thì nó sẽ đi qua một cái ITU là một cái thiết bị nhận tín hiệu của máy ạ. 그래서 이 RT에서 신호가 DCS로 가게 되죠. Sau khi đi qua ITU này thì nó sẽ chuyển về DCS. DCS로 가면은 그 신호가 이게 되는 거죠. Khi mà quay ngược về DCS ạ. 그 AGC 동의 신호가 여기 오는 거죠 이쪽으로. Đúng ạ. Cái tín hiệu là AGC là cái tín hiệu từ A0 họ chuyển xuống nhỉ. 이게 와서 보일러 연료도 가고 Thì nó sẽ chuyển xuống là ví dụ đi qua nguyên liệu của mình sẽ nguyên liệu chuyển vào boiler. 그다음에 터빈 또 Nó sẽ chuyển 출력을 돌릴 수 있도록 하는 거죠. nó sẽ chuyển thêm thành tín hiệu là boiler của mình sẽ phải thêm nguyên liệu như nào để chuyển sang về cả cái tua bin sẽ phải tăng công suất như thế nào. 지금 신호는 얼마나 질문. Rồi thế là tất cả cái phần tín hiệu cũng như là tần số thì đã giảng xong rồi. Mọi người có câu hỏi gì với thầy không ạ? 질문이요? Nhưng mà cái slide này phải hỏi Slide trước ạ? 그 전 슬라이드로 넘어 질문이 cái này hả? Nếu giải thích số người liệu chỗ đã đạt và không phải một lẽ cho nên xin biết tới là nhiều. Đây đúng không? Phía nam cái này đúng không? Cái kia xong 숫자 10번. 이거는 컨트롤러. I think you are real control man.
끝낼까요? 아이고 다 끝났어요. 이렇게 그런데 이건 개인인데 Game đúng không? Cái này là chữ K là của game. 행정처에서 이렇게 개인 쓰는데 Cái game khi mà biết học công thức thì đã biết như thế. 저기는 이 개인은 이렇게 두 가지를 곱하죠. Nó sẽ 보통 공정계는 우리는 이렇게 쓰는데 nó sẽ có hai con số là 10 với là 0,1 MHz, 0,1 Hz đúng không? 전력 대통공학자는 Những cái nhà khoa học liên quan đến điện, điện chẳng hạn. 전력 대통공학자들은 0.1Hz 변하는데 몇 메가 필요한가 그거를 미리 산출을 해놔요. Tức là những nhà khoa học là họ đã nghiên cứu và họ ra được con số là để 0.1 MHz, 0.1 Hz thì cần là bao nhiêu megawatt rồi. 그래서 이 에라가 Nghĩa là 몇 họ 세대냐 đã có con số tính sẵn, đã được nghiên cứu sẵn rồi đó. 가령 우리나라는 0.1Hz 변하는데 (800 메가 특별히 우리 거기 Thì như ở Hàn Quốc nhé, để lên được 0.1 Hz thì là phải 800 megawatt. 그러니까 이 값을 대충 정도 시스템 팩트라고 1년에 한 번씩 정리하는 거예요. Nó là cái system factor, tức là một cái con số trên hệ thống, mỗi năm nó sẽ được ra được cái con số thống kê này. 이 시스템 팩트를 정해놓고 주파수 가령 800메가와트가 변하면 0.1Hz가 변한다. Ví dụ như là nó sẽ ra một con số thống kê hàng năm, ví dụ như là 800 MHz biến đổi thì sẽ làm biến đổi tần số là 0.1 Hz. 그거를 이쪽 개인으로 삼은 거예요. Thì nó sẽ biến thành cái giá trị gain ở đây. 근데 여기 베트남은 이 값이 얼마인지 알 수 없어요. AJ는 알아요. Cái này thì thầy đang lấy ví dụ ở Hàn nhé. Còn ở Việt Nam thì thầy không biết, cái giá trị này thì sẽ là bên A0 họ sẽ biết. 그리고 이것은 이쪽 계통이 구성된 구조. Nó sẽ tùy theo cấu trúc của hệ thống điện của toàn bộ cái hệ thống điện của Việt Nam mình. 그래서 나라에 따라서는 1년에 한 번 이거를 정한다. 1월에. 그리고 1년 동안. Thường là trong vòng mỗi nước là trong vòng 1 năm họ sẽ quyết định cái con số, cái chỉ số này vào một lần vào tháng 1 là sẽ có cái chỉ số là bao nhiêu megawatt biến đổi thì nó sẽ là biến đổi bao nhiêu Hz. Chắc là cái basic signal với là base voice adjustment này. Cái này ELV signal. 요건 이코노믹 로드 스펙인데 Viết tắt này. Economic load. Dispatch. 이코노믹 로드 이제 발전기에다가 출력을 얼마 내라고 AJ과 분배할 때 Khi mà ví dụ như A0 ấy, họ sẽ đưa ra cái tín hiệu là mỗi nhà máy sẽ phải thêm công suất là bao nhiêu đúng không ạ? 그때 동일 출력을 내는 연료 싼 것부터 Nghĩa là họ sẽ chia bằng cách nào, đấy là họ sẽ chia bằng những cái nhà máy sử dụng tốn ít nhiên liệu nhất để ra được cái công suất đó. 그러니까 같은 시간대라면 Ví dụ cùng một thời gian nhé. 같은 시간대라면 화력 발전소보다 수력 발전소가 이 값이 크다. Ví dụ cùng một thời gian ấy, thì là nhà máy thủy điện cái giá trị ELSD này của nó sẽ cao hơn so với là nhà máy nhiệt điện.
그리고 발전을 하는데 연료비가 싼 걸 먼저 Nghĩa là khi mà họ bên A0 ấy, họ gửi tín hiệu để tăng công suất để làm mình tăng lại tần số đúng không? Thì họ sẽ gửi tín hiệu cho cái nhà máy mà để phát được điện với giá thành thấp nhất. Thì cái ELT signal là sẽ gửi về cái phía là ví dụ như nhà máy thủy điện nó sẽ đỡ tốn hơn là nhiệt điện chẳng hạn. Thì họ sẽ gửi cái tín hiệu về nhà máy thủy điện trước, xong rồi sau đấy họ mới gửi đến nhà máy ví dụ điện nào mà nó sẽ có số thứ tự là cái nào rẻ nhất, cái nào đắt nhất đúng không? Thì họ sẽ gửi tín hiệu từ từ như thế. 연료비가 싼 것부터 하니까 이코노미 경제적이죠. Tức là tức là economic là kinh tế đúng không? Giá trị kinh tế. Tức họ sẽ phải tính đến giá trị kinh tế, sẽ gửi về cái nhà máy mà tốn ít giá trị kinh tế nhất, tức là tốn ít tiền nhất. 베트남을 와 보니까 물이 비가 많이 왔을 때는 수력 발전기를 먼저 출력을 올려놔고 하고 이렇게 커지고 그다음에 그때 수력 발전기가 커질 때는 화력 발전기는 줄어들어요. Thường như Việt Nam ví dụ như là lúc mà vào mùa mưa ấy, thì lúc mà có nước nhiều ấy, thì họ sẽ gửi tín hiệu về nhà máy nhiệt, họ sẽ gửi tín hiệu về nhà máy thủy điện trước. Sau đó thì nhà máy họ sẽ ít gửi tín hiệu về nhà máy nhiệt điện hơn. Hiểu rồi đúng không? Basement forest. Thế này. 베이스 포인트. 이거는 기본 정적인 특성에서 출력을 내라는 거고. 그런데 이것은 주파수가 변했을 때, 이거는 주파수가 안 변했을 때 얼마큼 출력을 내라고 발전소에 지시를 하는 거고. Đây là basement point, tức là cái lúc mà không ảnh hưởng gì đến tần số nhé. Khi mà bên A0, A0 chung rồi về A0 ấy, họ gửi tín hiệu là mình sẽ cần phải thêm công suất là bao nhiêu trong trường hợp là không có thay đổi liên quan đến tần số, tức là chỉ cần thêm lưu lượng thôi, cần thêm công suất thôi. Còn phía bên trên này thì là khi mà có thay đổi tần số cần phải thêm công suất để mà nâng tần số. 이거 가령 주파수가 안정적으로 컨트롤되고 있다. 그럼 이심은 없는 거예요. Nếu mà trong trường hợp ví dụ như là tần số của mình ổn định ý, thì là sẽ không có cái tín hiệu này. 근데 주파수가 안정적으로 컨트롤될 때는 이 에러가 없는 거니까. Tại vì là khi tín hiệu ổn định thì cái error này nó bằng không mà, nó 이거 không có tín hiệu, 없는 거고. nó sẽ không có tín hiệu đó. 그때는 이 경계 ELT하고 이 베이스 포인트 두 개가 운전한다. Thì thường lúc đấy là bên A0 họ sẽ dựa theo việc là giá trị kinh tế cũng như là cái giá trị nó sẽ dựa theo là công suất mà cần thiết, công suất cố định cần thiết để họ đưa tín hiệu vào. 그래서 얘는 주파수가 떨어졌을 때 빨리 신호를 발전소로 보내야 되니까 2초에 한 번씩 계산해요. 2초에 한 번씩. Thế nên là bởi vì là cái phần bên trên này thì là để phải gửi tín hiệu rất là nhanh để hồi lên tần số đúng không? Nên nó sẽ được tính toán 2 giây một lần là nó sẽ tính. 그런데 얘는 5분에 한 번씩 계산해도 된다. Nhưng ở bên dưới này là bởi vì là nó sẽ tính 5 phút một lần thôi. Bởi vì là nó không gấp như kiểu là việc là để hồi phục lại tần số. 그리고 이거 0.1 이 수치는 코리안 법에 전기 사업법에 0.2Hz 이상 변하지 않게 하라 그 법이 정해져 있어요. Còn 0.1 Hz, tại sao lại lấy tiêu chuẩn 0.1 Hz là bởi vì ở Hàn Quốc là có luật là không bao giờ được để tần số nó chênh lệch quá 0.1 Hz. 아마 베트남도 법에 정해져 있어요. Chắc là ở Việt Nam cũng sẽ có luật liên quan đến tần số đó. 그런데 이제 법에 정부에서 0.2 이상 변하지 않게 하라고 법에 정했으니까 그거를 시행하는 전력 거래소 AJ는 자체 목표를 0.1Hz로 한다. Tại vì là có luật ở Hàn Quốc là không thể thay đổi quá 0.1 đúng không? Nên là họ sẽ lấy tiêu chuẩn là 0.1 Hz này của bên A0 của Hàn Quốc, họ sẽ lấy tiêu chuẩn 0.1 Hz này để mà làm tiêu chuẩn để họ tính toán. 그래서 0.2Hz를 반드시 지키려면 자기의 목표는 0.1로 해야. Thì lúc này nếu mà ví dụ như luật nó thay đổi 0.2 chẳng hạn thì họ sẽ lấy cái 0.2 làm tiêu chuẩn để mà tính.
평가하는 건데. 이건 수력 발전기는 수력 발전기. trong chuyện rồi mình sẽ tính về so sánh cái hiệu năng điều khiển tần số ạ. 가지고 떨어질 때 가장 빨리 출력을 내주는 건 GT다. 그게 Khi mà tăng tăng công suất nhanh lên thì nó sẽ là GT. 그다음에 스팀 터빈이고. Ở dưới là có steam turbine đúng không ạ? GT là máy phát điện ạ. 그다음에 수력 발전기는 주파수가 떨어질 때 주파수를 조금씩 주려고 물을 더 넣으면 초기에는 오히려 출력이 떨어지죠. Còn ví dụ như là ở nhà máy thủy điện chẳng hạn, khi mà để tăng công suất lên để mà tăng tần số ấy, thì là lúc đầu là khi mà họ cho thêm nước vào thì là công suất nó còn thấp hơn thì nó hạ xuống thấp. 그런데 시간이 많이 지나면은 수력 발전기가 정상으로 회복해가지고 출력을 더 많이 볼 수 있는. Nhưng mà sau đấy thì là theo thời gian đi thì khi mà cho thêm nước dần vào công suất nó hạ xuống dần, nhưng mà đến sau một thời gian cố định nó sẽ tăng dần lên. 여기까지 하고 마치겠습니다. Vì vậy là mình kết thúc bài học hôm nay